ball down the flank. But this is good play, Stuart. This is intelligent play, this. He's lost control there for a second, but I'll just play it back and somebody will be there. There was someone there. Thank you very much, back of the net. Bình. He just doesn't control it for a bit. Nice little touch back, and look at that big gap that's there. He just passes it home. Yeah, that's all he does. And the goalkeeper can't see a thing. Well, to be fair, Stuart, in games like this, people like to see plenty of goals when they come. Link YouTube anh em nhá, link YouTube 720p net cam. Getting a couple against United from Middlesbrough a few years ago. Hay quá Fletcher. Chuyển không thành công cho West Brom. Đây để mình update cái link trên trên Facebook phát anh em vào cập nhật lại nha. Nhất Facebook nhé, YouTube nha. Demanding a shot. No. Nhất Facebook YouTube nha. Come on, Paul, give us what we want. He didn't have the room there, Stuart. Here's Giggs. Tried to clip one across, but deflection was kind, and now, oh dear, it's a virtuoso first 20 minutes or so from that fine player, Carrick Testimonial. Here he is again. Gets taken out by Giggs, who's not having any of it. Well, to be fair to him, Stuart, I think he was looking for Abidal as well. He's trying to flick the ball to him. Well, you watch this, he tries to flick the ball to Abidal. And he gets taken out because of it. Terrific bit of skill, wasn't it? So far, he looks just about the best player on the pitch, doesn't it, Seedorf? Controlling things. Đội hình ra sân trận này nhỉ? Goals. Bit of space for him. So clever at finding space. Look at that wonderful pass to Everett. Hay quá. Take it in his stride. Và chiếc gây ra. He's got Rooney with a header. Luôn đi, không được. Opportunity. Never caught it properly when he linked it. Rồi chào anh em, mình đã quay trở lại đây. Link hôm nay nó không được quá là mượt như mọi khi, nhưng mà anh em thông cảm. Link không tìm được cái link nào nét hơn, đây là nét nhất rồi. Maybe had a little bit more space than he saw it. He's trying to pull. He's not. Tên thì có, này là số áo. The Paul Scholes tackle a second ago. Every time you see this man, it's a treat. I didn't touch him, ref. That's what you're saying. No, you didn't, Paul. Of course you didn't. You never ever did. Bạn nào mà có full lap của trận đấu này thì gửi giúp mình bình luận cho nó dễ. Mình live score không thấy các trận này. So Alex there as well. Albert the kit man. Albert, isn't he? Very, very smart. So it's the All-Stars who are leading it. Mendieta with the goal. Many times we said that in Park, Robinson. Over the years, I mean, it's done it time and time again. It just didn't quite happen for him when he left United. He went to QPR, it didn't work, and ended on loan at PSV. I think United suited him, Stuart. He always had a habit of scoring in the big games. I think 5 against Arsenal. Newson Park. Fletcher striding forward then for United. Carrick. Rooney. Nuisance himself again. Evra. Here's Giggs. In towards Fletcher, but with John Terry, who is so adept. Makes it look easy, doesn't it? Right place, right time. His positioning, spot on. Makes it look easy. Still think he could do a really good job for somebody in the Premier League. Good Lord, what's he doing there? Some run from John Terry. He's sprightly at 36. John Terry. Senna, who ended his career at the New York Cosmos. Our side. Duff. Owen just plays it back up the line. Number 10 to number 10.
centre. Asking a lot. As Brown guides that back to Edwin van der Sar. The only thing Edwin van der Sar has had to do in this game is pick the ball out of the net. It's good to see Edwin in Stockholm last week, part of the hierarchy at Ajax now. Van der Sar. Evra. A bit of support, Ryan. Evra. Oh, he's done well to go back to this. It's a battle down there between those two, isn't it? Salgado felt he was fouled by Ryan Giggs. He's not happy with it, is he? I'm not playing a friend here. Corner then, United looking for the equaliser. It's been an entertaining start to this game. Oh, Powerful header, 1-1. Nemanja Vidic. That is classic. Vừa rồi chúng ta vừa được xem bàn thắng của Nemanja Vidic. Vẫn chưa tìm được cái đội hình rồi, đội nào xin lỗi các em. Chết từ khi là xong. well, you always think that about the ball coming into the box and corners or free kicks. Tin gì luôn ạ, ảo He's diệu so nhỉ. brave, Stuart. He'll put his head anywhere, won't he? If he's got a chance to put the ball in the back of the net. And you can shoot a crowd of players there. Crowd enjoyed that. Oh, powerful header. Is it his head, Stuart? Yes, it is. Nemanja, 300 appearances for United, 21 goals. He was a threat. Oh, it was a set great, piece. great defender, Stuart. Rồi, chào mừng quý vị các bạn đã quay trở lại với trận đấu His defending was giữa fantastic at that. Manchester United của năm 2008 và đội bóng Michael Carrick All-Star. Đây là trận đấu mà tri ân 10 năm thi đấu tại sân Old Trafford của Carrick. Hiện tại tỷ số đang là 1-1. Thắng lại ghi nào để mình nói khó, phải cần khó. Lúc nãy thì chúng ta vừa được xem bàn thắng của một, có thể nói là một trung vệ thành công nhất tại Manchester, một trong số trung vệ thành công nhất tại Manchester, đó là Nemanja Vidic. Thủ hay và không những thế thì Vidic còn có khả năng đánh đầu cực kỳ tốt. Và vừa rồi thì chính anh là người đã gỡ hòa cho Manchester United 2008. Đội bóng đang được dẫn dắt bởi huấn luyện viên Sir Alex Ferguson. He always cheers you up. He loves this game. Do you want me to explain to you what Instagram is, buddy? I'm not answering that. Đây là Robbie Keane. I haven't a clue what Instagram is. What is it? I'll talk to you about it half time. Keane, Abidal. Avidan thì chắc nhiều anh chị em sẽ biết cầu thủ này trong màu áo của Barcelona. Nice and sharp. Always been like that. Còn cầu thủ lúc nãy mà ghi bàn cho Michael Carrick All-Star đó là Mendieta. Bosco. Giggs. Looking for Rooney through the middle. Carragher. Rooney vừa cướp đầu bóng rất khỏe. Bóng đi hết từ bên ngang mất rồi. Người vừa theo kèm Rooney ở tình huống vừa rồi đó là JB Carragher. Class between Wayne and Carragher, but it just goes over the dead ball line. Bit of pushing and tugging going on between the two of them. Yeah. Can you keep impression Wayne is deadly serious about this game, though? He was desperate to keep that in. Oh, he's unfortunate. Chỉ đó hình như số 10 đó. Warm afternoon now, and Old Trafford, a bit of rain. Đây là Abidan. Great conditions here for this testimonial. Rất hay. Đường chuyền vừa rồi là của Robbie Keane. Không thể vượt qua được West Brown. Ta xác định không có lỗi của West Brown đối với Abidan ở tình huống vừa rồi. Michael Carrick. Đường chuyền của Bosco vẫn vô cùng chính xác. Park Ji-sung. Trước anh là Clarence Seedorf. Clarence Seedorf là một cầu thủ rất nổi tiếng trong màu áo của AC Milan. Anh đã cùng với AC Milan giành chức vô địch của Champions League mùa giải 2003. Dinks it in towards Fletcher. Just a little bit too much.
Đây, mình check nốt một áo. Van der Sar số 1 đúng không anh em? Web Brown là số 6. Vidic là số 15. Ferdinand, bây giờ mình chưa nhìn thấy, chắc là số 5 thôi, không check được. Ebra sẽ là số 3, Park là 13, Carrick 16, Posco 14, 18 xin lỗi anh em, Posco 18, Fletcher 24, Rangnick 11, Bruni là số 10. Rồi mình đã có đội hình của MU, còn Stay Given số bao nhiêu không biết, chắc là số 1 thôi. John Terry số mấy nhỉ? John Terry số 26. Sao nhớ số 10 đấy? Số 10 đấy. Màu xanh ạ. Ông số 11. Số 11 là đắp à? À đâu, mình nhìn lại. Ông số 6 này là ai nhỉ? Số 6 như là Mendieta. Carrick. 17 là Senna đúng không? Seedorf's touch and well, had a lot of possession there, the All-Stars, but in the end couldn't quite make anything of it. OM 11 à? Đây là Damin Duck 11. OM số mấy đấy anh em? OM cũng số 10. Nãy hai ông ấy đùa tôi à? Bobby Keane lắm ông số 10 thế. Ông Keane cũng 10 mà ông Owen cũng 10, mẹ đùa tôi à? 1, 2, 3, 4 ông số 10 ạ, vẫn cần nồi. Really? Rồi ok, đây bây giờ mình đã có đội hình ra sân đầy đủ của hai đội. Ôi thay lúc 3 ông này, có ông là số 10 không? Rút sen. Tôi vừa mới xong được cái số áo ấy thì các bố lại thay người. Định Mệnh. Vâng, chào mừng các bạn đã quay trở lại với trận đấu hôm nay. Bây giờ mình sẽ đọc lại đường ra sân của cái đội một chút cho anh em được nắm rõ. Bên phía Manchester United từ tay màu số 1 Edwin van der Sar, số 6 Web Brown, số 15 Nemanja Vidic, số 5 Rio Ferdinand, số 3 Patrick Evra, số 13 Park Ji-sung, số 16 Michael Carrick, số 18 Posco, số 24 Darren Fletcher, số 11 Rangnick và số 10 Wayne Rooney. Còn bên phía cầu thủ Michael Carrick All-Star 11 thì sẽ có thủ màu số 1 Jay Given, số 23 Carragher, số 26 John Terry, số 3 Eric Abidan, số 10 Clarence Seedorf, số 6 Mendieta, số 17 Senna, số 11 Damien Duff, số 10 Michael Owen và số 10 Robbie Keane. Vừa rồi thì đã có liên tục đến 3 sự thay đổi người từ phía cầu thủ Michael Carrick All-Star. Ông số 11 nữa, lại có ông số 11 nữa à? Vừa giờ lại phải điền lại tên của ông này. Owen đã được đưa ra nghỉ rồi và vào sân thay thế cho anh đó là Phil Neville. Phil Neville mang số 18. Rút dòng sen số bao nhiêu anh em ơi? Mấy ông vừa thay người nãy tôi đang không kịp nhìn có ông là số 22 kìa. 22 chắc là Posco. Không thể vượt qua được Senna. 11 Capdevila. Phải thay người mặc áo số linh tinh quá, đùa treo bình luận viên rồi. Rooney, Carrick, không, đây là Rangnick, Posco, Michael Carrick. Carrick across to Ryan Giggs. Evra was không được. looking. Bóng không thành công của Rangnick. Bóng đến chân của Seedorf. Capdevila. Phil Neville. Looks for good Johnson, but Vidic in the way.
Vâng, trong một cái trận đấu mà mang nhiều tính chất vui vẻ như này thì chúng ta chắc chắn sẽ còn được cười rất nhiều. Mới cái việc bố trí số áo thôi đã làm cho chúng ta cảm thấy cái hoang mang rồi. Và đến mỗi cầu thủ đang mặc chiếc áo số 10 có mặt ở trên sân. Nhưng mà lúc nãy thì Owen một chiếc áo số 10 đã ra đi, trên loạn đã rời sân. Tại thì lại còn Rooney với lại ông Seedorf thôi, với lại Robbie Keane nữa. Vậy là vẫn còn đến 3 số áo 10 trên sân nữa. Park Ji-sung. Người vừa cướp đội bóng đó là Robbie Keane. Wood Johnson. Mình lại cười rất nhiều. Johnson này như là Ireland. Serious match to be fighting each other. Terrific career. Good Johnson still going effectively. That free kick then for Iceland again before half time, but easy enough for Evan van der Sar. Wood Johnson chính là cái cầu thủ duy nhất của Iceland tham dự Euro 2016 mà không có tên cuối phần cuối là Sơn. Tại Euro 2016 thì mình gọi vui đội tuyển Iceland là đội Iceland, bởi vì tất cả các tên các cầu thủ đây đều kết thúc bằng Sơn. Rồi quay trở lại trận đấu này đều là Wayne Rooney. Đầu anh đã bớt hói một chút rồi. Bosco, đường chuyền vẫn rất ảo diệu, chỉ tiếc là nó không chính xác thôi. Pha bóng là của Capdevila. Tới xác định sẽ là quả đá phạt góc dành cho cầu thủ Mu. Và cùng chơi bóng rất gọn gàng của Rangic. Rio Ferdinand đứng đá không được rồi, góc không thành công của Rangic. Carrick và dứt điểm kỹ thuật của Carrick. Những tràng vỗ tay vừa được dành cho nhân vật chính của ngày hôm nay. Một pha lốp bóng rất kỹ thuật của Michael Carrick. Chỉ tiếc đó đi thiếu chính xác thôi. Sir Given đã bay người hết cỡ. Wood Johnson người Đan Mạch á? Không, Wood Johnson người Iceland bạn ơi. Quốc tịch Iceland, sinh ngày 15 tháng 9 năm 1978. Năm nay cầu thủ này 38 tuổi rồi. 1-1. Carrick's parents are very, very proud. Michael enjoying himself today. I'm sure his kids. Bố của Edu Wood Johnson đó là ông Arnold Wood Johnson, cũng là một cầu thủ khá nổi tiếng tại Iceland. Ngày thi đấu thì ông này đá ở vị trí tiền đạo, và người con của ông Edu Wood Johnson mà chúng ta đang theo dõi trên màn ảnh cũng là một tiền đạo. Hồi xưa thì Wood Johnson từng có quãng thời gian thi đấu cho Barcelona cũng như là Chelsea. Carrick. Cho anh em nào mới vào chưa biết thì hai cầu thủ ghi bàn đó là Vidiata bên phía đội Michael Carrick All Star, còn Manchester United 08 thì là Nemanja Vidic. Bây giờ sẽ là quả đá phạt góc dành cho cầu thủ Mu. Vậy là sẽ không có một pha đá phạt mà là tình huống giằng xếp. Hay quá, đây là Fletcher. Bosco bắn nào. Một cú sút xa quen thuộc của Bosco. Lần này thì bóng lại đi không trúng đích. Rồi thì Clarence Seedorf đã giơ mông mình ra để có thể có pha che chắn cú sút của Bosco.
Moscow nhìn vẫn đẹp trai nhỉ. 55 goals Bao for năm nghỉ rồi mà nhìn vẫn United. phong độ như xưa. 700 Rooney, hay quá, Park Ji-sung. Sung ơi, Sung không được rồi. Great bit of skill by Wayne Rooney, obviously. Ngày xưa hồi còn đá Pep thì tôi hay gọi vui Park Ji-sung là anh Lâm Sung. Thì phong cách thi đấu của Park Ji-sung thật sự là như một chiến binh. Và anh lại còn là người châu Á nữa, thì mình gọi là Lâm Sung, nghe rất là oai. Good defending this again, isn't it? So cool. Đây là Carrick. Salgado. Cái ông tóc dài này là ai nhỉ? Tóc dài này hình như là they will be desperate for half time, I think. Capdevila, World Cup Championship winner with Spain. Rút dông sen. Hay lắm. Sidov. Vẫn là Sidov. Rất hay. Ôi, không được rồi. Cú sút vừa goal rồi là của Rút dông sen. Nhưng Edwin van der Sar vừa có một tình huống thi đấu xuất sắc. Một pha dàn xếp tấn công rất có ý đồ của cầu thủ Michael Carrick All-Star. Johnson getting it on target, keeping it low. Seedorf again lighting up Old Trafford. It's a brilliant start. John Terry, Carragher. À đúng rồi. Salgado là ông tóc dài. Chuẩn. Số 2 ở đây mình thiếu, lại mình đọc thiếu anh này. The late flag. Salgado số 2. Edwin making his first real save actually of the game. Quá mình thấy trong cái line-up không ông nào tên cũng là tóc dài cả, thì ra là mình bị thiếu. Đấy, chúng ta vừa được xem lại một pha động tác giả rất lừa đảo của Sidov. Bóng đập vào mặt của Capdevila và vô tình nó lại thành một tình huống kiến tạo cho Rút dông sen. Villa với Lampard thì hình như là đá dự bị bạn ơi. Chút nữa còn có anh Berbatov với lại anh Luis Saha nữa, tuyệt vời lắm. Ôi ai đây? Đừng nói là cho thằng con vào đá nhá. Đây là con trai của Michael Carrick. Ôi, tôi thấy anh cậu bé này xỏ giày rồi, có vẻ như là sẽ cho con trai của mình vào đá rồi. Won the free kick there, Seedorf. There was 3 trying to stop him. Mấy ông bình luận viên bên kia đang cười gì không biết. Last few seconds of this first half, then there won't be any stoppage time. Nobody wants any stoppage time out there. Half time, entertaining fair. Thôi sao? Vâng, vậy là hiệp 1 của trận đấu đã kết thúc rồi, rất nhanh. Hiệp 1 đã kết thúc với 2 bàn thắng cho công của Videta và Nemanja Vidic. Thứ hai có lẽ chúng ta sẽ được nhìn thấy nhiều cái tên quen thuộc hơn nữa. Yusa Berbatov, Shinvet, Owen Hart-River, rồi thì Phil Neville, Phil Neville vào rồi, Gary Neville, nhiều lắm. Cái gì? Carrick không có con trai á? Con trai Carrick năm nay 7 tuổi rồi bạn ơi. Con trai Carrick tên là JC Carrick bạn nhá.
Get closer with MUTV. Wherever you're watching, you're very welcome to Matchday Live right here on MUTV. Good to see you again. Welcome to Matchday Live. I'm Andy Goldstein and alongside Chẳng có Van Nistelrooy, không biết. Mùa 2008 thì Manchester Van United Nistelrooy chuyển sang Real Madrid rồi. Inside Wembley this afternoon here in Stockholm. Đội hình này là còn thiếu Ronaldo. Ronaldo thì ngày hôm qua đá chung kết C1, thành ra là không có mặt. Let's go elsewhere in the stadium, see who Sully's talking to. Các bạn bảo là CR7 hôm qua đá Cardiff, sau này không tranh thủ về làm 10-15 phút nhờ thì sau khi Real giành địch thì họ sẽ quay trở về Tây Ban Nha để ăn mừng ngay. Làm gì có thời gian mà qua đây được. I trust the boys. As long as I'm developing and moving forward in my career, then I'm happy. He's certainly done well since he's come to the club. Every game as it comes, pick up the 3 points. As well as the crowd here at Old Trafford today, also there's plenty of Manchester United fans watching this at the latest I Love United event, which is taking place in China. Jakarta in Indonesia, Ho Chi Minh, Bangkok in Thailand. Very passionate as we've seen so far, so I think they're all looking forward to the game. Sit back now and enjoy radio commentary on the first 45 minutes of Manchester United against Chelsea. And our team to guide you through all the actions, Dave Stowell, Mickey Thomas. Cần chẳng có thông số để bình luận, nói chung trận này bình luận vui vui thôi chứ nó cũng không có nhiều cái chuyên môn lắm. Còn các ông già mẹ tỷ năm không đá với nhau vào xong rồi đá là vào cho anh em chiêm ngưỡng những thỉnh thoảng lâu lâu không đá ra sân xem là trông cảm như thế nào thôi. It's a big Manchester United win. They played really well. It's a very solid. The performance was very, very good. The first to every ball. If you had a speed camera on him and he was running down the road, you'd get. Tiếng Anh to quá. Ok cho anh em. Quên mất bật link YouTube xem là nãy giờ không check anh em trên YouTube, không biết là mọi người xem được không. Welcome back to Old Trafford, where we've been enjoying the thrills and spills of Michael Carrick's testimonial. The first half full of lots of interesting bits and pieces to look back over, including Clarence Seedorf showing that he's still got it. Michael Carrick tempted to playing Gary Neville before he's even got on the pitch, and Patrice Evra charging through the challenges early on as well, and looking to cause problems for the All-Stars 11, who did take the lead to Gaizka Mendieta's cool finish, but then Nemanja Vidic powering one home to equalise for the 2018. So it's on us even at the break. The 2008-11 won. Hát hò gì đau họng lắm. All-Stars won at halftime. Mới tôi ho đang gần chết thì cô bắt tôi hát cái thì mai tôi có nói luôn. Hôm nay là cố mới lên được hình. Lúc đầu mình tưởng 10 giờ mới đá cơ, thế là mình hơi chủ quan. Thành ra mình không chuẩn bị kỹ được, rất xin lỗi anh em. Charging runs for Patrice Evra and lots of bits to enjoy in there. Yeah, and you know what, I want to get rid of this. The gaffer tried to take it out of the pocket, so there you go, Gaffer. I'm just doing as I'm told. You know what I mean? You don't mess with Sir Alex. No, not at all. Good first half, bit of fun, been a few trips and a bit of hilarity, but I just think the fans want to see a few more goals, a few more shots on target, a bit more entertainment. That's a shattered. It's great. I think Patrice is trying to get a goal, isn't he? He's playing centre forward. So it has been good. There's been some good skill, but I think it got a little bit more tasty once it became 1-1, and then I think they thought, right, come on, let's. That's the edge we spoke about. Yeah, we all want to win. So hopefully it'll be a little bit more zippy in the second half. Yeah, indeed. Let's look at the goals, shall we? Let's start with the first goal, which came from the Carrick All-Stars team. And actually, at this point in the game, United made quite a bright start, didn't they? But then Eric Abidal made a good run. Đây nhá, mũ nhá. Hôm nay mình cũng đội mũ để chia cho Carrick. Yeah, Robbie Keane, his vision's always been good. Robbie Keane, I'm very surprised he passed, to be fair. He's not one for passing in the box.
But a really cool finish. There's a great bit of skill here from. I think is Abidal there? Yeah, Abidal there. Just there, pulls it back. Great miscontrol. And then he just puts it in the corner. Bit of a gap there. That's why he didn't shoot. Ai ghi bàn cho U08 thì Vidic ghi bàn bạn nhé. There's the gap. Nemanja Vidic. It's good though. That's what we want to see. More shots on goal. A bit more entertainment. I think the second half will be a bit more open. The lads will get tired, and you'll see more goals and more strikes on target. So yeah, they did well. They did well to get the first goal. But then, of course, you're waiting for someone to come back into things and get United back on terms. And it's Nemanja Vidic with a trademark bullet header from a corner. Yeah, I mean, we've seen him do this over the years for Manchester United so many times, and he times his run very, very well. Gets on the back of Carrick there, I think it is, and gets his boo. Is it Carrick boo and Terry boo? Yeah. But it's a fantastic downward header, isn't it? And nestles in the bottom corner. That's what he does. You know, that sort of the timing and all that stuff doesn't go away. Your passing ability, it just doesn't go. Your body switches off, but the mind can still do what you want it to do. And that's what he's been doing for years and years. To be fair, Nemanja hasn't been that long finished, so he's still looking very, very fit. He's still got the legs. We were talking while we were watching the game about your legs being jelly because you haven't got the muscle in your legs when you play these charity games and you get the ball and you know what you want to do, but your legs won't let you do it. And you get in student positions and normally you just smack them in and they're all over the place because you haven't got the muscle. Stability, no. Yeah, we've seen a couple of those in the first half. I think we saw a couple of those in Australia, didn't we, in the recent days? You behave. I'll be careful. It's a fun day. It's a fun day. Let's have a look at someone who clearly still has the legs, and that's Patrice Evra, used them to great effect here. Was encouraged forward by Michael Carrick with the pass, and then just decided to take everyone on. He did. He's gone right through the middle, right through, and I think it's a penalty. This actually penalty, or has he gone down a little bit too early? But whatever it is, if it's not a penalty, the referee should give it anyway. We want to see goals. Michael Carrick should take it. I think it was John Terry and Jamie Carragher that brought him down. Mình làm bài hát xua đuổi anh em vậy. Get them both off, send them both off, penalty. You can just see how Patrice is in great shape. He wants to get forward, he wants to create chances, and you can see that as well because the defenders taking a step back when he's on the ball. He looks incredibly fit. Yeah, and as you were saying, you just want to see referee points to the spot. Michael gets a penalty and slots it away. We've seen a couple of cheeky chips in that first half. One from Wayne Rooney and one from Michael Carrick. The Wayne Rooney one here, we just thought it was going to nestle, didn't we? Just thought it was going to dip over Shea Given into the back of the net. Yeah, it was unfortunate. It was a great first touch. It would have been great if we could have nestled. Just put a bit too much on it, but Wayne doing what he does, getting himself into great positions off the back. And you know what? We haven't seen Wayne do this a lot over the past couple of seasons. But Scholes is on the pitch now and he knows that Scholes will pick him out, and he did. Puts it on a plate for him. Look at the first touch. Never goes away, that first touch, and just a bit heavy with the finish, but great vision. If this is a competitive game, you're screaming at the opposition there saying you can't give Scholesy that kind of room. No, that's right. That has happened so many times, hasn't it, for Manchester United over the years. Scholesy gets a little bit, he knows where Wayne's going to be, and it was like looking back 5 or 10 years. It was. Just didn't get the finish at the end. Yeah, so much potential for goals on the pitch today, and we just want to. Go!
tôi là Bạch Phúc đây. Bạch Phúc đây. Bạch Phúc đây. Không. Phải lên. Tự nhiên bị treo. Đây rồi, Luis Saha đây rồi. Cuối cùng trận đấu đã bắt đầu. Xin lỗi anh em vì nãy giờ phải nghe nhạc chống táo bón. Đây là Sinbad. Sinbad và Luis Saha có vẻ như sắp đã được đưa vào sân sau cái giờ nghỉ giải lao. Posco được đưa ra nghỉ thì phải. Cái ba top nữa vẫn đẹp trai, cao to. All on the field in the second half. Alex Bruce, I saw for the All-Star team, is there as well. So it gets a bit confusing at the start of the second half when all the subs start coming on, but it'll work its way out. Entertaining half-time with a very competitive five-a-side game. Kids putting some tackles in, some real talent there, including Michael Carrick's kids are involved. He came out to watch it as well. It was lovely during half time. I was watching shit during a girls' game. My God, were they good? Only kids at 8 and 9. Rồi ok, có ba cái chấm lên nhảy nhảy màn hình nhỉ. Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với trận đấu chia Michael Carrick trên sân vận động Old Trafford. Kết thúc một tỷ số đang tạm thời là 1-1 nghiêng về phía đội trọng tài. Hai bàn thắng ghi được do công của Videsta bên phía Michael Carrick All-Star và Nemanja Vidic ghi bàn cho Manchester United 0-8. Được đấy. Cho lốt lại chút anh em nhá. Very fit. Đứng hoài. Compared to some of the others out there. Gary Neville getting cheered just for touching the ball. Berbatov, typically languid, lazy touch from Berbatov. Doesn't find a red shirt.
Such a wonderfully gifted player, though, Berbatov. Looking forward to seeing him. It's that easy for him. That's why he looks so languid and all that sort of stuff. The game was that easy for him. Alex Bruce. So Richard Garcia, another of the changes. Rồi ok rồi, có vẻ như nó Richard không Garcia giật nữa has rồi. come over from Perth for this game, but he was flatmates with Để Michael tiện cho anh Carrick chị em theo dõi thì mình sẽ đọc lại đội hình ra sân của cái đội trong hiệp thi đấu thứ hai này. Bên phía cầu thủ Manchester United họ sẽ ra sân với thủ thành áo số 1 Edwin van der Sar, số 6 West Brown, số 15 Nemanja Vidic, số 2 Gary Neville, số 3 Patrick Evra, số 13 Park Ji-sung, số 16 Michael Carrick, số 27 Shinvet, số 10 xem là có ai vậy, số 9 Berbatov này, ai nữa Luis Saha cũng vào sân rồi. Khá là mình không biết số áo với ông này lắm. Tại vì lúc nãy thì họ thay người chơi cập nhật. Còn bên phía cầu thủ Michael Carrick All-Star họ sẽ ra sân với thủ áo số 1 Shea Given, số 2 Salgado, số 23 Carragher, số 26 Terry, số 3 Abidan, số 10 Sidok, số 11 Capdevila, số 10 Robbie Keane, số 18 Phil Neville và số 22 Edu Gustafsson. If I was Ji-sung Park, I would want a word. I've ran 60 yards there to put it on a plate for you. Well played, Edwin. He took everything there. Đây là một He's tình now huống having to run mà back to goal. Berbatov đã trực từ thế việt vị khi nhận đường truyền của Park Ji-sung. Chip him. Senna. Here's Bruce. Senna again. All those years with Villarreal. Đây nó là một trận đấu giao hữu chính thức, thành ra là không có his legs get more and more tired during the game. Danh sách đội hình chuẩn nhất để bình luận. A few more goals in the second half. Terry. Joe Terry. Capdevila. Jimmy Carragher. Ôi, Carragher đảo chân kinh ấy. Sút rất nguy hiểm của Marco Senna. Và vừa rồi Edwin van der Sar đã phải trổ tài. Vẫn như xưa, bài vẫn rất đẹp mắt và vẫn rất hiệu quả. Cú sút cực kỳ chất lượng của Senna. Edwin van der Sar cho thấy anh tuy già nhưng bật vẫn còn rất tốt. Chính xác là nhún. Rất tuyệt vời. Ngày mà van der Sar giải nghệ mình đã cảm thấy rất đáng tiếc. Nhưng rồi cuối cùng David De Gea đã tới và rõ ràng anh đã không phụ sự kỳ vọng của người hâm mộ. Park Ji-sung. Vâng, lại là một tình huống đứng hình rồi. Patrick Evra đang đứng ở đây và giơ tay xin hàng. Tôi không biết là đầu hàng cái gì đây. Anh xin giơ tay rút lui. Vâng, anh xin giơ tay rút lui thôi. Mà đứng hình là phải F5 lại cái. Không còn link nào khác à? Mấy link khác mở. Link này nét nhất rồi. Và vẫn đang là một tình huống anh xin giơ tay rút lui thôi. Tại sao lại bị đứng lâu thế nhỉ? Cái này khả năng là do đài truyền hình rồi, không phải do link rồi. Link vẫn đang chạy, vẫn đang live. Để mình đổi sang một cái link khác xem sao. Anh xin giơ tay rút lui thôi. Do ai check ai bây giờ đây? Chúng ta không luộc được sao? Đây rồi, đây này, mình lấy link của ITV vậy. Link ITV vẫn đang chạy. Link của ấy thì sập rồi. Link của Mu TV bị ngắt rồi thôi, anh em xem tạo link này hơi mờ chút nhưng mà nó không bị đứng hình, anh không bị anh xin giơ tay rút lui thôi. Rồi, quay trở lại với trận đấu này, phút thứ 51 và tỷ số vẫn đang là 1-1. Hình ảnh hơi mờ chút nhưng mình vẫn có thể nhìn được tên cầu thủ để cho các bạn có một trận đấu nó trọn vẹn nhất. Đây là Clarence Seedorf. Không được, không thể vượt qua được ba cầu thủ áo đỏ. Luis Saha hôm nay mang áo số 19. Có lẽ anh đã nhường cái số 9 lại cho Berbatov. Hiện thì khác với
các cầu thủ Manchester United 08 thì Michael Carrick All Star họ có đến 3 cầu thủ áo số 10, không ai chịu nhường ai cả. Robbie Keane, Clarence Seedorf và Michael Owen. Michael Carrick Foundation is the destination for all of the funds that come through this afternoon. Đây là ai đây? And it is designed to give something back to the children with John Terry lên rất cao. Specific sustainable community centered projects creating a legacy through nhìn không rõ, còn đường truyền của nhìn không rõ cho John Terry. Chưa hề việt vị, không, cuối cùng thì trọng tài cũng đã thổi phạt việt vị John Terry rồi. Cái link này nó mờ quá, tôi không nhìn được rõ người nào đến người nào. Rõ ràng là đến 3 cầu thủ của Michael Carrick All Star đã về vị ở tình huống vừa rồi. Ta xác định không có lỗi của các cầu thủ áo trắng. Anh chàng số 4 này là ai đấy nhỉ? Không biết tên nha. Đây này, xem áo này. Thế hình như là Sinclair hay là Garcia gì đó. Cái áo lại anh ơi. Tên nó này. Bây giờ Ryan Giggs sẽ là người thực hiện quả đá phạt nhưng không có gì nguy hiểm xảy ra. Ai đây? Đánh gót của ai đây nhưng mà bóng đến chân của cầu thủ MU. Pha bóng không hiểu ý giữa Webb Brown và Park Ji-sung. Số 4 là Brook, ok. Tên là Brook. The way you palm people off and stop them from running and so on, it just kicks into play naturally. The pride's like your pride's. Cái gì mình không biết thì mình cứ bảo mình không biết thôi. Dù chắc họ cũng phải là một ngôi sao đó. Trẻ con thì mình cũng chỉ biết có MU thôi. Và đội bóng gọi là đại kình địch của MU mình sẽ rõ. Fletcher's adopted the Scolder role in the Darren Fletcher. He's just the sitting midfielder. Webb Brown. Dictate play. Trước khi trận đấu này diễn ra thì hình như là cả Steven Gerrard và Frank Lampard cũng nhận được lời mời. Tuy nhiên thì không rõ vì một lý do nào đó hai cầu thủ đã không thể có mặt trong trận đấu hôm nay. Rất đáng tiếc cho các cổ động viên của Chelsea hay là Liverpool. Big loss for West Brom. We talked about him earlier, but his experience and what he brings is leadership. He'll be a big hole to fill. Người đứng trong khung gỗ của các cầu thủ Michael Carrick All Star đó là Steve Given. England take on Scotland. Berbatov but got the benefit of the ricochet. Vẫn là Berbatov làm gì đây? Chúng ta hãy chờ những pha xử lý vô cùng dẻo của Berbatov. Ui, rồi là cú dứt điểm của Gary Neville. Cú dứt điểm rất căng và thẳng. Ban lãnh đạo không biết sao cười tuét tuét. Ok. Sao lại bị làm sao rồi? Seen him, he just thought, I'm going to put this in the top corner, but he didn't say which top corner. Brilliant. Good little smile as he runs away. I think he knows he's going to come back to Can you imagine what Jamie Carrick is saying? Chơi đã trước khi rời khỏi. Well, 602 appearances, 7 goals. That's why it was just 7 goals for Gary Neville. He was a great defender, Stuart. That was his. Really was. Great defender. Remember Gary's testimonial here against Juventus back in 2011. Kệ đi. Quay trở lại với trận đấu hôm nay. Phút thứ 56 tỷ số đang là 1-1. Seedorf. Fletcher rất hay. Giờ là phản công cho các thủ MU kèm theo 3 cái chấm chấm nó đang nhảy trên màn hình. Vẫn đang là sự xuất hiện của 3 cái chấm chấm, tôi không biết sao đứng rồi.
Các bạn bảo xem ở FPT Play à? Ok. Bên này thì mượt nên mình lúc nãy mình có bật thì thấy nó mờ quá. Ability to laugh at himself and take the banter as well as give it. Definitely. Giờ này cũng that'll be playing in his mind though. As serious as he's gone into the next, he's gone back to defend. That'll be playing in his mind. Seedorf. Terry. Away by Carrick, and now some space for Fletcher, who has eluded Terry. With a little body swerve. Giggs joining the attack. In for a two. Here's Berbatov. Giggs. And Carragher was stationed just at the right time. In front of Dimitar Berbatov. Fletcher. Winding one up. Blocked by Terry. Senna. Manages to get it clear. This is Richard Garcia. He was an usher at Michael Carrick's wedding. And very good pals. This former Hull and Colchester United attacking midfielder. Also turned out for Perth Glory. He's actually the youngest member of the All-Stars, is Richard Garcia. Revilla is looking for him. Silvestre makes sure he doesn't reach him. He was a good player, Richard Garcia. So, a good few years back we played against him and Michael Carrick when I was a youngster at United. Berbatov waiting for a cross from Gary Neville. Here's Park. Bác Di Sung. Đây là bé bao tốt. Không được. Steered narrowly wide. Well, he joined after the Moscow triumph, came to United via the same route as Carrick, and he's still suave and slick. He's got. You said something before that disturbed me when you said he's miscontrolled it. But for the first time I think I've ever seen him miscontrol him. He's a player, his control's fantastic, but as he picked the ball up there, you half expected him to chip the keeper, but he drove it by the far side of the post. Rồi đây này có vẻ ngon rồi anh em nhỉ. Thôi xem tạm này nhá. Barry, what do you make of your All-Stars then starting the second half? They've been excellent. I mean, there's a big difference obviously in the ages, and they started the game with 5 or 6 Premier League players still, Đến trường của Michael Carrick All-Star. Hay quá, đây rồi. Việt vị rồi, bàn thắng của Robinson đã được ghi ở trong tư thế việt vị. Clarence Seedorf, what a player he is. I mean, it's just been incredible. Well, Sir Alex was saying he can't believe it for his age. Well, có vẻ như đây là một quyết định sai lầm của các trọng tài. Đúng là trọng tài, tôi chỉ nghĩ là trận đấu hôm nay thì là của các cựu cầu thủ thôi, không biết là có cựu trọng tài bắt hay không. Ôi rồi ơi, vừa rồi là cú dứt điểm của Luis Saha. Tôi quay ông làm gì, bật to tôi xem cái ông ấy. Đạo diễn hình qua vừa rồi chúng ta bỏ qua mất một cú dứt điểm có thể nói là đẳng cấp quá đẳng cấp của Luis Saha. Vãi nổi, nhưng mà Stegeven cũng không phải tay vừa. Thật là vãi trường. Luis Saha đã hay nhưng Stegeven còn hay hơn. Phản xạ tuyệt vời của một ông già. Bây giờ Ryan Giggs sẽ người thiện quả đá phạt góc này cho các thủ môn. Tiếp tục là cú sút của Luis Saha, nhưng bây giờ đã có một cái hình tròn nó xoay xoay ở giữa màn hình. Hình như đây là một cú dứt điểm hụt của Saha rồi. Đây là pha xử lý. Ôi, Bopti gặp tôi rõ ràng tôi thấy Carragher sàm sỡ Gary Neville rồi. Tiếp tục là cú sút nữa của Saha. Vâng, anh này có vẻ thích sút lắm. Đóng liên tục. Carrick just puts it on a plate for him there. Try similar to the one he had just a minute ago with his left foot. He's hit this one with his right foot, just not caught it as sweetly. Đá thì không quay ra phỏng vấn. Anh em bị bỏ lỡ một cú sút quá hay. May đó mà bàn thắng. Đây là người anh trai của Michael Carrick, đó là anh Grammy Carrick. Ông này không biết có phải cầu thủ không nhỉ? Ông Grammy Carrick này hình như là đây là gia đình của Carrick. Vâng, anh này thì mang số 8, nhìn rất giống người em. Không biết đây là anh hay là em. Ở đây chắc là ông em. Đúng không, ông em, đây là ông em. Hay ông con ta. Để mình xem nào.
Sadov still playing despite the fact that Carrick sinh năm 81, con phải lớn này được, con mới có 6-7 tuổi. Bruce looking for Keane, offside flag is up. Đây, tên ông ấy đây này. Đây là the current Manchester United boss Jose Mourinho sent a message of support to Michael Carrick ahead of the testimonial, saying that he is a phenomenal person, true professional, gives stability in our game and the mental freedom to the other guys around him to be more attacking. That is the influence that he has on the current Manchester United generation. He is one of those that's almost straddling two different eras, isn't he? He is. He's bridging the gap. You know, whilst anh trai thì trẻ thế. Anh trai mặt keeps the values that United have had and passes it on to the young lads. You know, the work đây là ông em thôi, không phải ông anh. That kind of thing, and he's doing. Thôi kệ anh em gì thì nói chung là một brother của Carrick. Và chúng ta quay trở lại với trận đấu hôm nay, phút thứ 63, tỷ số vẫn đang là 1-1. Carrick again. Đây là Carrick. Carrick with a little touch. Gary Neville looking for Luis Saha. Scored the fastest ever goal in an FA Cup final for Everton against Chelsea in 2009. Đây là em trai của Carrick, anh này sinh năm 85. Carrick sinh năm 81. Đây rồi, Robbie Keane lốc và bóng qua đầu. Chuyển cho Good trong xem, ui rồi chuyển non quá anh ơi. Một bóng rất đồng đội của Robbie Keane, nhưng cuối cùng Sinbet lại là người cản phá được đường chuyền vừa rồi. Richie Garcia just gets his head up there. You've got Michael Silvestri initially claiming for offside, but great run from Robbie Keane. He's looking for a bit of support, and Michael Silvestri in that times managed to get back and clear it, and Heidegger Johnson couldn't get there. Robbie Keane là tiền đạo người Cộng hòa người Bắc Ireland, còn Gudjohnsen là người Iceland. Substitution for Manchester United. For the Carrick Stars. Damien Duff is coming back on. Clarence Seedorf has taken a leave of absence. Clarence Seedorf đã được đưa ra nghỉ và vào sân thay thế cho anh, đó là Damien Duff. Vậy là có hai ông áo số 11 rồi, mẹ lại loạn hết cả lên rồi. Một ông Capdevila, một ông Damien Duff, hai ông này. Trông tôi à? Tôi nhớ không nhầm thì ông Damien Duff hiệp 1 có đá, bây giờ nghỉ ngơi dưỡng sức xong rồi lại vào đá tiếp. Đã có bàn thắng thứ hai dành cho cầu thủ Carrick All-Star. Và người lập công đó là Robbie Keane. Một pha xử lý rất kỹ thuật của Robbie Keane. Mặc dù Edwin van der Sar có rất nhiều kinh nghiệm và tài năng của anh là không thể bàn cãi, nhưng pha bóng này thì Robbie Keane đã chơi hay hơn. Pha xử lý rất tỉnh và đẹp dai. Nó vừa đủ vượt qua tầm với của Edwin van der Sar và cũng vừa tầm để đi thẳng vào lưới. Không có cơ hội để cho Sinbet có thể bóng lót. Như thường lệ thì Park Ji-sung vẫn chơi rất năng nổ, rất xông xáo và đầy quyết tâm. Tuyển thì anh cũng đã không thể cứu cho Edwin van der Sar một bàn thua. Rất nhiều anh em đang hỏi Pogba đâu rồi thì Ibra đâu. Đây là trận đấu của những thanh niên năm 2008. Đội hình này thiếu Ronaldo, thiếu Nani. Ronaldo thì ngày hôm qua mới đá chung kết C1 rồi, nên là anh ta không thể có mặt trong trận đấu hôm này. Chỉ mình nghĩ nếu Ronaldo mà không ấy thì anh ta cũng sẽ nhận lời mời tham dự trận đấu hôm nay thôi. Một pha xử lý tuyệt hay của Carrick. Đã già nhưng anh vẫn còn rất gần. Rồi thì David Carragher đã không thể theo kèm Carrick. Một pha xử lý rất thông minh. Hay chưa? Đẩy bóng qua háng và quyết định một pha bứt tốc. Carragher theo kèm Carrick với một nụ cười theo kiểu tôi chịu ông rồi. Em biết phải đá hăng như thế không? Còn trên YouTube tôi đang thấy có rất nhiều những tình huống tranh cãi của các bên liên quan đến chính trị. Đề nghị anh em hãy tập trung một chút. Carrick. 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 Carrick.
don't think he knows how to go on the pitch and not. Anh em nào còn chắc ngoài lề bóng đá là mình cho ra đảo nhá. He's been everywhere, breaking up play, popping up all over the pitch. Typical of what he's about. And you can understand why Sir Alex trusted him in those big games. Always turned to him when he needed someone to do a job. Robbie Keane. Here's Robbie Keane. Good Johnson. Các bạn chưa hiểu về trận này thì trận đấu này là trận đấu tri ân 10 năm sự nghiệp của Carrick tại sân Old Trafford, cũng như là tạo quỹ làm từ thiện thôi. It must be applauded. That's a fantastic attendance for a testimonial. I'm to sure màn lên cho phút màn hình các bạn có muốn to như nào nhỉ? Thousands of people that have come out today in support of his testimonial, which is raising money for the Manchester United Foundation and the Michael Carrick Foundation. Thực ra nói đây là các cựu game thủ thôi, nhưng mà hơi ngạt hơi quá, tại vì họ cũng đều mới giải nghệ cách đây một vài năm. Và như các bạn đã thấy thì họ đều vẫn đang thi đấu rất hay. Amidst some of the fear that's been around the city at the moment as well, just shows the togetherness. I'm a Mancunian myself. I see it, I feel what it's been like in the city. It's just fantastic that everybody's come out for such a cause to. Rồi là đường truyền của hai cầu thủ áo số 11 dành cho nhau. Rất lầy khi mà cái đội Carrick All-Star này có màn hack não đối phương. Khi họ có đến 3 cầu thủ áo số 10 và 2 cầu thủ áo số 11. Vâng, các bạn đang hỏi ông số 8 sao nhìn giống Carrick thế, thì đó là em trai của Carrick nha. Kém Carrick 4 tuổi. Nhưng mà ông số 8 này nhìn mập mạp hơn một chút. Và có một điều đặc biệt nữa đó là Carrick mặc áo số số 16, còn người em mặc áo số 8. Hai số này thì đều là những số chẵn, chia cho 4, chia cho 2. Và 16 thì chia cho 8. Cũng không biết là phải đặc biệt. Đây là Darren Fletcher. Carrick. The other Carrick. Here's Evra. Evra. One of them is Berbatov. Đây rồi, Berbatov không được. It's just poked away from him at the last. Chúng ta xác định bóng đã đi ra hết từ bên ngang. Berbatov càng già càng đẹp trai, nhìn lại càng trẻ. Anh có đồng ý tôi là Berbatov bây giờ nhìn trẻ hơn ngày xưa không? Đây là một pha bóng mà có vẻ như Patrick Evra đã ở trong thế việt vị. Berbatov bring it down in his chest, but I think it was Capdevia that got him behind and just managed to get a foot in because it's almost Evra. Carrick encouraged to shoot. Graham Carrick with a touch around the corner, didn't quite come from Berbatov. Bóng đến chân cầu thủ áo trắng. Neville, Keane, good Johnson. Phil Neville bursting forward. Here's Duff. Damien Duff. Capdevia, hay quá nhờ. Không, nhưng đó là một tình huống mà Van der Sar đã kịp lao ra để có tình huống vật nguôi. Vâng, anh ấy đã ôm nguyên cả quả bóng ra sân nhưng mà vẫn rất bình tĩnh. Để đặt bóng xuống và có pha giao bóng. Trọng tài vừa rồi có phải như đã thổi phạt Robbie Keane. Luis Sa, đường chuyền không thành công của Sa. Trevor Sinclair is warming up down in front of us, away to our left-hand side, fresh from his pre-match and half-time stint with Jackie Owen. Carrick năm sau còn đá không, ai đây chỉ là trận kỷ niệm 10 năm thôi. Anh em đừng lầm tưởng trận tri ân này là trận chia tay, mà đó là trận để kỷ niệm 10 năm thi đấu của Carrick ở MU thôi. Và ban lãnh đạo của Manchester United thì vừa mới gia hạn hợp đồng thêm 1 năm nữa với Carrick rồi. Vừa rồi bị lỗi gì đấy đây. Quay trở lại trận đấu. Bên này xem lúc lại bị lỗi cái gì đấy là phải lót lại. Evra. Xử lý vừa rồi là của Rankic nhưng không thành công. Vẫn là cao khó đâu. Họ đang bị dẫn trước. Với phút vừa rồi thì Manchester United 08 đang tấn công khá nhiều. Rõ ràng đây là trận đấu của Carrick và họ không muốn đội bóng của anh phải thua trong năm nay. Đây là Phil Neville.
See Phil Người đã get có the lollipops there. He used to always người bring chính out anh Old là Trafford. A few step overs, get the crowd excited. xin lỗi em bình luận. Giờ sẽ là quả ném biên cho cầu thủ Carrick All-Star. Đây là Rashford, xuống ảo rồi. Rồi đã có một vài cổ động viên phát hiện ra Rashford ngồi trên khán đài và ngay lập tức là họ đã đến để có những màn xuống ảo cùng cầu thủ trẻ này. In the director's box this afternoon. Like about Matt Rashford, he's a student of the game. He's come, you know, he's got his time off. Could be at home relaxing, watching it on the TV, and he's come to see it. Come to see the players he's grown up watching play. And you know, he's sat here by himself, just taking in the game. Real sort of real student of the game. Capdevila. Postco đá hiệp 1 được đưa ra nghỉ rồi nha. Postco rồi thì Rooney được đưa ra nghỉ rồi. 19-20-year-old lad, isn't he? He's from the city of Manchester. He hangs around in the normal places that you would do if you were that age. He's very sensible, and he is willing to learn and to forge a career for Manchester United. Đó là trận đấu kỷ niệm 10 năm sự nghiệp của Carrick ở Manchester United, nhưng thực ra thì Michael Carrick đã thi đấu ở Manchester United hơn 10 năm rồi. Trước khi chuyển đến Manchester United thì Carrick thi đấu cho Tottenham Hotspur đến năm 2005 chuyển sang MU. Các bạn bảo sao Rooney đá lâu vậy mà chưa được tri ân, thì trước khi mùa giải năm nay bắt đầu thì đã có trận đấu tri ân Wayne Rooney với Everton. Và mình nhớ không nhầm là ngày mấy tháng 8. Vâng, và bây giờ thì Rooney đã quay trở lại sân sau khi nghỉ ngơi. Carrick is coming off. Trevor Sinclair is coming back on. Vâng, vậy là người em trai của Carrick vào sân đúng lúc và anh đã được đưa ra nghỉ. Gary Carrick rời sân và vào sân thay thế tranh đó là Wayne Rooney. Jose Mourinho's left Ed Woodward in charge of getting the transfers done and dusted. Đấy là kiểu người quản lý cái quỹ từ thiện của Carrick thôi. Giờ đang bên đắp sự từ thiện của đá phạt góc cho cầu thủ Carrick All-Star. Bây giờ thì Marco Senna cũng đã được đưa ra nghỉ và vào sân thay thế cho anh. Đó là I think Trevor's speaking to Trevor before the game, he said that he got a late call to be involved and he was actually training yesterday in the sand dunes at Blackpool. Người vào sân thay thế cho Marco Senna, đó là Sinclair. Getting them in early. Really giving và xử lý không thành công của Rooney. Trying to get his way through. So pass it away. Just wonder how many new signings Manchester United might need in the summer to compete in the Champions League. It's a very different level of competition next season. Anh đang phải đối mặt với ông già, tuy nhiên Rooney nhiều. Đây là cơ hội để anh làm điều đó. Rooney không được rồi, chưa thật sự tỉnh táo. Đã có rất nhiều thông tin nói rằng mùa giải vừa rồi là mùa giải cuối cùng của Wayne Rooney tại sân Old Trafford. Tuy nhiên thì ban lãnh đạo vẫn chưa có những thông tin chính thức về điều này. They've had a good understanding, Berbatov and Zaha. Here comes Good Johnson. Capdevila, oh, lovely little dance. Here's Keane. Kìa. Still pinballing. Vẫn còn. Lại là một pha xử lý kỹ thuật nữa của Robbie Keane. He's enjoyed himself in the second half, Robbie Keane. But good move there, Good Johnson. Capdevila just evades the challenge from Silvestri, cuts it back. Robbie Keane lays it back there to Good Johnson again. Good body from Rudy. Ball falls to Robbie Keane again and just tries a cheeky little lob and hits the top of the net. Let's head to the touchline and hear from Rio Ferdinand, who's with Gabriel Clark. Rất may cho các cầu thủ Carrick All-Star. Vì nếu như Ronaldo, Cristiano Ronaldo có thể có mặt trong trận đấu này thì rõ ràng đó là thảm họa cho các cầu thủ bên phía Carrick All-Star. Tiếp tục là một pha xử lý rất hay của đạo diễn hình khi mà đang đá cho phỏng vấn. Cảm ơn anh ơi. Getting the old team of 2008 together. I think the boss is expecting better though in terms of the final result.
Anh này tôi đang xem đá bóng, anh cứ phỏng vấn thì tôi đấy tôi xem ngay ngay. Tốc độ tôi đang đá, anh có muốn nói gì thêm không ạ? Trận đấu anh có muốn tiếp tục quay lại sân đấu như Rooney không? Ông không thấy tôi đang tập trung xem ông có hỏi anh. Tôi không thích vào nữa đâu. Làm phải lưỡi này, anh em xem đá bóng cái. Rồi quay trở lại trận đấu này luôn đi, không được. Rồi thì Wayne Rooney đã có được một tình huống dứt điểm. Nó vẫn là chưa đủ để đánh bại Shea Given. Trước đó Luis Saha còn có một cú sút khó hơn. Shea Given vẫn đứng vững. The manager's got to put me on up front, and then have a chance of us nicking a goal. I'll pass that on. Thanks, Rio. Đội Carrick All-Star kia là những cầu thủ cùng cái lứa với Carrick và được Carrick mời, chứ không phải là những đồng đội của anh tại đội tuyển Anh. Nhiều thông tin trước đó là sai lệch. Vút dòng sen, ôi chơi với. David Mendoza vừa phải mất nhìn không nhầm thì là 4 hay 5 chạm gì đó mới phải khống chế được quả bóng. Một tình huống nửa chuyền nửa sút của Ayub Vút dòng sen. Chúng ta xem lại tình huống này. Trước đó là một pha bắn bóng rất hay để vượt qua Sinvec. Là bàn tốt. Rooney. Looking for Carrick, they were trying to set him up. John Terry was having none of it. He's playing the pantomime villain. Vút dòng sen. Nhờ mùa 2008 của ông Anderson nhỉ? Đâu ấy nhỉ? Biết rồi ông Anderson đi đâu à? Looking for Robbie Keane and Ji-sung Park is there, of course he is. Where isn't Ji-sung Park? Brilliant. He's been watching Robbie Keane peel off the shoulder and he thought this time I'm not having it. Comes in with minimal fuss and just cleans up and goes about his business again. Berbatov. Rooney. Van Gogh. Hay quá, Berbatov. Đây rồi, không được. Phối hợp cảm giác không thành công giữa Van Gogh và Saha. Ôm nhau. Một pha rất hài hước. Chào bóng cho tao. I was worried Alex Bruce came in off the top rope. Để chúng ta xem lại tình huống này. Looking for the belt, no doubt. Rất hài hước. Hay ôm mẹ bóng luôn. Somehow John Terry got away with a free kick here. Anh trưởng. Another substitution, the Carrick All-Stars are replacing Garcia with Sao Vâng, bây giờ sẽ có sự thay đổi người. is coming back on again. Lifted the trophy in 2011 when Manchester United sẽ quay trở lại sân. The final of the Champions League to Barcelona, that fabulous Barcelona team. Captain Villa cũng được đưa ra nghỉ. Vậy là Eric Abidan và Michel Salgado sẽ vào sân để thay thế cho Richard Garcia và Captain Villa. Đây là ông Harry Redknapp, huấn luyện trưởng của cầu thủ Carrick All-Star trận đấu hôm nay. Còn các bạn nhìn Eric Abidan và là Eric Bailly vào sân rồi. Hai anh nhìn cũng khá giống nhau đấy. Định rồi. Not that Phil Neville's entirely sure about it. I think he's enjoying himself over there, Phil. 2, 3, 4, 5 step overs, 6 even, and he's gone for the 1-2. And he's attempted more lollipops than a confectionery store, hasn't he, over the course of the second half. Đây là một trận đấu mà lúc đầu mình tưởng đá lúc 10 giờ, mình tưởng đá lúc 9 rưỡi nhưng cuối cùng họ đá lúc 8 rưỡi. Thành ra là hôm nay mình chuẩn bị không được tốt, nhưng rất mong anh chị em thông cảm. Being pursued by Ji-sung Park. Thứ 81 rồi. Slipped by Shea Given. V-League 2008 có chưa vãi? 2008 V-League có lâu rồi. Giggs onto Berbatov. Rooney in a bit of space. Hay quá Rooney. Đường truyền tuyệt vời cho Sa. Ôi giời ơi. Luis Saha.
Anh vừa bỏ lỡ một cơ hội 10-10. Các cổ động viên vẫn ôm đầu tiếc nuối như đây là một trận đấu chính thức vậy. Họ rất muốn được nhìn thấy các cầu thủ xưa cũ của mình ghi bàn. Chuyển tuyệt vời của Rooney, nhưng Saha lại có một pha dứt điểm đi ra ngoài. Rất đáng tiếc. Nhẹ chân hơn một chút nữa thôi thì đã có bàn thắng rồi. Four major trophies and 42 goals in 124 appearances for United for Louis Saha. Harry Redknapp with a bit of a let-off. Các thủ môn đang dồn lên để tìm kiếm bàn gỡ. Giggs. Park Ji-sung rõ ràng anh vẫn đang rất sung. Thi đấu xuyên suốt 90 phút rồi. Ryan Giggs cũng vậy. Rooney. Now Michael Carrick. Carrick đang có làm cho Michael Carrick và đó là một siêu gầm rất tuyệt vời. Một ngày tuyệt đẹp của Carrick. Trận đấu này là nhân vật chính và nhân vật chính đã có một bàn thắng có thể nói là siêu đẹp. Rất tuyệt vời. Niềm vui của gia đình Carrick và các cổ động viên. Một ngày quá ý nghĩa. Tôi nhớ không nhầm trên băng ghế dự bị của Manchester United 08 còn có Owen Hargreaves nữa. Sút tuyệt đẹp. Người kiến tạo cho Michael Carrick đó chính là Wayne Rooney. Hai lão tướng vẫn còn đang thi đấu cho MU ở mùa giải hôm nay. Mặc dù Rooney đã không còn phong độ ổn định như xưa nữa, nhưng Michael Carrick tại Manchester United mùa này vẫn là một nhân tố luôn đóng góp được rất nhiều mỗi khi anh ra sân. Bàn thắng của Michael Carrick được ghi phút thứ 82. Một trận đấu giao hữu, một trận đấu sâu nét và đang có tỷ số là 2-2. Không có penalty. Rooney cũng đã phản ứng đúng thật. Hình như Rooney vẫn đang quen. Đây là một trận đấu tỏ ra khá căng thẳng. Vâng, có vẻ như đã có lỗi của Sinclair, nhưng trọng tài không cho rằng như vậy. Vẫn đang ăn nằm thua. Rất ăn thua rồi. Đang cãi nhau với trọng tài thôi. Không trọng gì. Bây giờ thì Carrick sẽ được đưa ra nghỉ. Một trận đấu thành công. Ferguson đã mỉm cười và dành những tràng vỗ tay cho ông trò của mình. Rất tuyệt. On August the 23rd, 2006, in a deal worth £18.6 million, could scarcely believe the impact that he's had. He's been around so long. The songs, the tradition, the mentality. He says he has become a supporter. Let's hear from him. He's with Gabriel Clark. How about that for a finale? Ra anh cảm thấy là ra thì anh cảm xúc rất khó tả. Hôm nay là trận đấu của tôi và tôi có bàn thắng rất đẹp. Nhưng mà tôi cũng cảm thấy thiếu cái gì đó. Well, we're into Fergie time nearly. Yeah, it's fantastic. I mean, the whole game's been brilliant. I loved it. Unbelievable reception, everything the fans, and to get the goals. Quay trở lại với trận đấu hôm nay. Đây là ai đây? Hai đứa con. Kia là con trai của Carrick kìa. Đứa bé này 7 tuổi. Lúc nãy thì mình thấy cậu ta xỏ giày mình tưởng là vào sân đá cùng với bố, nhưng mà thực ra không phải. Ở vừa rồi thì Moscow đã được đưa vào sân để thay thế cho Carrick. Vẫn là những quyết định thay người đầy chiến thuật của Sir Alex Ferguson. Next year the pressure is slightly different to what we got here, but can't wait for next year to start all over again and hopefully win more trophies again. And what did you think of Dad today? How about that for a goal? Awesome! Awesome! We'll leave it at that. Fantastic. Ở đây con gái à? In the build up to the game, he was saying that his kids used to be almost give him light relief when he came home from football. Thôi, bánh áo trắng ơi, đây là ngày của Carrick, đừng có thắng. Thôi, rút ra ngoài, Robbie Keane ơi, đây đúng rồi. Robbie Keane wasn't in any mood một pha xử lý rất tâm lý của Robbie Keane và cũng đã mỉm cười.
Anh tha thôi. Yeah, vào Johnson này ngại lắm. just breaking there. Good ball Ở một vòng khó hơn trước thì Robin Keane đã ghi bàn, nhưng ở đây tình huống này dễ hơn. As you say, didn't cảm giác như anh cố tình sút ra ngoài. Một pha vẩy má ngoài. I don't think he wanted to spoil the party. Well, he's been a fabulous footballer and a fantastic person on and off the field, Michael Carrick. And it's finished perfectly. Gary Neville không được. Even have time for a late winner in traditional Manchester United style. Nhớ là có trong băng ghế sẽ bị là xong được vào. Hay là ông này đến phút cuối lại không đá được. As he says, the pressure is completely different, isn't it? Mà Today's all about không nhìn thấy ông celebration, Van relaxing when đâu. they come back at the beginning of July for an August restart. It will be different then. Đây rồi. Neville không vào, vẫn còn. Sút tiếp Moscow. Ôi rồi. Sút của Moscow He's probably thinking, right, just get a good connection on this one, and he did. He caught that one sweetly. Unfortunately, it was blocked, but yeah, he caught that one really sweetly. Well, it looks like it's flying in the far corner. Sau khi giải nghệ thì Gary Neville đã trở thành một bình luận viên. Well, he was only supposed to play 10 minutes, wasn't he? Yeah, I think when that was his idea. When the boss decides that you're going to play, đá tới căng anh ơi. Rooney's just flown into another challenge on Phil Neville. And Michael Carrick is just taking some words of advice from Mike Ferguson. So Alex Ferguson, it's been a good return to the dugout for him. Thầy đang hỏi mà em có thích quay lại không? Lại bị cái lỗi đen đen này ghét. Ronnie finished his Manchester United career with a draw. And it's Sinclair, Silvestre. Suýt chút nữa có một cú đánh đầu phản lưới nhà của Silvestre. Sau nào cũng có cái gạt đen bên tay như vậy nhỉ, thì nó cũng là để gọi là gì nhỉ? Do cái vụ khủng bố tại Manchester nên là họ phải để găng đen này. Rồi rõ ràng tôi thề là ông Robin Keane ông cố tình không muốn ghi bàn. Rõ ràng đó là tình huống mà Robin Keane hoàn toàn có thể dứt điểm sớm hơn. Đi đổ chờ thôi, thằng Park Ji-sung lại gần đây đây anh sút. Rõ ràng là Robin Keane đang thả rồi. Anh không muốn ghi bàn. Trận đấu tôi thì mình nghĩ là kết thúc tỷ số 2-2 là hợp lý. A little bit, you know, like N'Golo Kante does, just snuffs out the danger, and he just gives everybody else that calm feeling around. Rooney. Và chiếc Ebra, một pha đỡ bóng rất hay của Ebra. Rooney. Cú sút không được. Nobbled to Johnson and then gave away the free kick. Rooney. I think Rooney thinks that Neil Swarbrick's got something against him today. He's not. Có cảm giác như Rooney đang bị trô trong trận này. Sinclair. Looking for Keane, who's had a number of chances rất chính xác, Robin Keane. This for the Carrick All Stars. Wood Johnson. Phil Neville. Silvestre holds it back. Park Ji-sung giờ này vẫn đang thi đấu rất hay. Và cái bóng tốt của Rooney, sau đó đường chuyền cực kỳ hay của Rangnick dành cho Berbatov. Berbatov làm gì đây? Berbatov vẫn là Berbatov. Rangnick. ZD không vậy đường chuyền cho Rooney. Rooney chuyền cho Gary Neville. Ôi dồi, không được rồi. Đó không phải là Rooney mà đó là Moscow. Bây giờ Michael Carrick và trận đấu kết thúc như vậy. Bây giờ rồi. Mình mới thấy phút 89 mà. It lives for sport, and Michael Carrick should be proud of the testimonial that he managed to serve up. A fitting afternoon of fun, celebrating 11 super years at Manchester United. An excellent contribution to this club. It's finished at Old Trafford. Manchester United kết thúc và tỷ số chung cuộc là 2-2. Một kết quả rất đẹp.
Để mình chuyển qua kênh Mu TV nhé, xem là nó có gì. Anh em đừng rời mắt khỏi màn hình vì theo mình nghĩ là sẽ có một màn giao lưu gì đó nữa. There's something else going on here. New drama, Fearless, starts Monday the 12th of June on ITV. Set your reminder now. Nivea Man Protect and Care gives you protection. Yeah. Feeling certainly had improved on that tour. Sao lại chuyển thành cái này rồi? Đấy là Mu TV mà. Có vẻ như là chương trình của chúng ta đã kết thúc rồi. Straight into the field, and he's just a little bit sloppy in the field again today. We talked about how important it is for Pakistan to be sharp in the field. It's a good radar for them, a good guide to see if they're switched on or not. India generally tend to start off pretty slow in this first. Các bạn hỏi sao Carrick được chiên mà Posco ngày xưa lại không được? Cái này thì mình không biết phải nói sao. In a little bit sloppy in the field, the intensity and energy's been there. They've just made a few little mistakes. Vâng, giờ chúng ta đến với giải đấu cricket. Hải Đám vâng đánh trúng rồi, chạy anh ơi, chạy. Thằng áo xanh cầm được rồi, ném về ơi, không được rồi. Thế là không biết là có điểm hay không. Còn đây là trận đấu giữa Ấn Độ và Pakistan. Hay lắm. Đấy, chúng ta xem lại pha ném rất hay. Ôi, bóng bay đầu thì đó nhìn thấy bóng đâu cả. Bóng vừa đập biển quảng cáo của Pepsi Max. Và có vẻ như đó là một điểm số dành cho Pakistan. Ôi giời, có biết tí game này đâu. Trời, ném. Có anh em bảo là Posco có chiên nha, trận đấu với New York. Xem là hôm nay còn trận nào không, hình như hết trận rồi sao. Calculated shot, well played. That's 13 runs from the over. 79 for no wicket. À đây có đá bóng ấy anh em ạ. Chuẩn bị đá Uruguay à, Hà Lan với bờ biển Nga này. Hôm qua tôi muốn xem đấu bò tốt mà không được. Hôm nay tôi quyết sẽ phải bật đấu bò cho anh em xem. Not all that wide. He's able to just stay enough leg side of the ball, give himself a chance to free his arms and get his hands at that. Half a ramp shot, half a top edge, but at that sort of pace, any sort of bat on it, that's going to race away. Well played, really well played by Shikhar Dhawan. 100 runs partnership comes up. Đúng rồi, trên YouTube hình như là nó có chiếu này để mình xem, có đang chiếu chiên. The overcorrection there from the bowler. Didn't want to get wide again. He didn't want to get short. Tried to pitch up and push in towards that off stump. He got too straight. Way down the leg side. Có anh em nhá, đợi nhá. Đây. So the sunshine has come out for Michael Carrick. Phỏng vấn các thứ. Yeah, terrific stuff today, and he will certainly enjoy this. But it's funny, isn't it, being the professional that he is, and indeed the club that he's at. Savor today, really enjoy today, and then have a holiday, but make sure you knuckle down, you're eating right, and you're training well. Because pre-season's around the corner, isn't it? Down to hard work again, isn't it? It's a very, very short turnover in the close season now. I mean, when I was playing, maybe to a certain extent, when Dion just started, we had a lot longer. We maybe had a couple of months sometimes, and you're thinking, well, what do I do here? But now, with the international games and whatever, I know that they don't get that. And I think probably it's better that, because you used to have a few weeks off and then oh no, I've got to start training again. That's right. And now you're just ticking over all the time. Some great reunions there. Obviously, Michael Owen having a chat with the gaffer. It's great for them to get back together again, and a really good fitting finish that Michael got that goal.
Well, let's get some more reaction, shall we, to this, because Michael Carrick's testimonial, of course, today, one of his great friends, Phil Neville, is with Mark Sullivan. Turnout, the players that came showed what he's held upon in great esteem in the game, and it's a great occasion. You know, every time I come back here for friendlies now, foundation games, just feels like coming home, you know, to the place where you grew up, the place where you love. And I mean, Michael, what a player, what a person. You know, people say about the player, but he's a great lad as well. I was fortunate enough, I know him, I coached him, and just a tremendous La ganadería la inició mi padre. He's scored them types of goals before. The ball gets played to the side and he rifles it into the corner. It was a fantastic strike, a brilliant day, and it was a good game of football with a lot of really talented, brilliant. I mean, that 2008 team that was playing at the end with Rooney, Berbatov, Louis Zaha, the fantastic team that could probably still do well in the Premiership today. I know you've been in that away dressing room before, but it's still a bit weird every time you pull on the away team strip when you come here. Yeah, well, I got used to it when I was at Everton, but you know, it's still home. This is, you know, it don't matter what dressing room you're in, you still see the same people that you know, that you've grown up with, that you've played with, and that you've worked with for so long. And you know, people like Jamie Carragher and John Terry to come today. You know, people think that they're biggest rivals. They have been biggest rivals, but they've also been great admirers of Michael Carrick and this football club as well. Brilliant, thanks Phil. Cheers, mate. Great to hear from Phil Neville there with Mark Sullivan. We're chuckling because Patrice Evra is causing havoc pitch side at the moment as the two sets of players leave and Michael Carrick leaves and goes up the tunnel. And of course, as we said, he'll be back next season here for Manchester United, which is great to see. This is what Patrice Evra was up to just a moment ago. Our very own Quinton Fortune there being tied up by Patrice, who's you just never quite know what he's going to. Mikel Silvestre now is with Mark Sullivan. Okay, here we go. Michael, a fantastic turnout to. Anh em muốn xem lại không? Rồi chiếu lại từ đầu cho anh em xem. We all know how great he is and what he's achieved at this club. But if it wasn't for him, I wouldn't be here today. And he's taught me so much. I've learned so much off him. He's been inspirational and a massive influence on my career. So thanks very much, boss. Right, that's all from me now. You've heard me talking far too much. I'd just like to say, we've got a lot of the old players here today. I'd love to hear the old songs, so I want to hear you all singing the old songs, all the classics. We all love a good sing song. So I want you to sing as much as you can today, because it's a very unique opportunity to have this group of players back together. So enjoy the day and thank you very much. Michael Carrick, a class act on and off the field, and he's put together a couple of very, very good sides for the entertainment of the massed crowd here at Old Trafford. Let's have a look at the Manchester United side. A couple of all-time greats in that, Giggs and Scholes. Great to see them together again. One of the most formidable centre-back partnerships ever for this club. Ferdinand and Vidic. Of course, current players, Carrick and Rooney. Sir Alex Ferguson back in the dugout. 8 of that team started in Moscow in 2008. The All-Star team, well, they like a number 10 in the All-Star team. 3 of them number 10, including former Red Michael Owen. He starts, and 4 times Champions League winner Clarence Seedorf in midfield, and a couple of the Premier League's best ever defenders, John Terry, Jamie Carragher, Phil Neville amongst the subs, Harry Redknapp, the manager of the All-Star side. There's the squad. And great to see Sir Alex Ferguson back as the manager at Old Trafford 4 years after he was last in the dugout for that game against Swansea. It is less than a fortnight since the appalling events in the Manchester Arena. So many lives change forever, and before we kick off here, Old Trafford is going to pay its tribute to the victims of that attack and for the awful terrorist attack in London just last night. And the
teams are going to come together around the centre circle. Wreaths are going to be laid in the centre circle as well. And all of the mascots are going to hold a single rose as well. Devastating moments that we've played the lives of 22 innocent people. The city of Manchester United coming together to support all the victims in this attack, and today we show our strength once again. Please observe the minute silence as we remember those who were tragically taken in Manchester 2 weeks ago and last night in London. The silence will begin and end on the referee's whistle. Well, it's unusual for a minute's silence to make the hair. Our referee, experienced Premier of this game. It's packed Old Trafford, great to see. Number 10, Number 10, Michael Owen. Number 11, Damien Duff. Wayne Rooney and Ryan Giggs standing over the ball inside this centre circle. So many players that you thought you never were going to see again at Old Trafford. We get a chance to do it today. One last chance for Old Trafford to boo Jamie Carrick and John Terry, which is just pantomime booing, that's all it is. As Neil Swarbrick has a look at his watch, we're kicking off a little bit later than advertised, but we're looking forward to it. We're going to be in charge of this game. It's packed Old Trafford, great to see. The Michael Carrick Testimonial match, the Manchester United Wayne Rooney and Ryan Giggs standing over the ball inside this centre circle. So many players that you thought you never were going to see again at Old Trafford. We get a chance to do it today. One last chance for Old Trafford to boo Jamie Carrick and John Terry, which is just pantomime booing, that's all it is. As Neil Swarbrick has a look at his watch, we're kicking off a little bit later than advertised, but we're looking forward to it. Underway then for the Michael Carrick Testimonial match, the Manchester United 2008-11 against the Michael Carrick